Xin chào tất cả mọi người, mình là Cúc, founder CEO của nội thất Gubi Home. Bên công ty mình thì chuyên tư vấn thiết kế và thi công về nội thất dành cho các công trình dân dụng, liền kề biệt thự, chung cư cao cấp. Ngoài ra thì bên mình kinh doanh các cái mảng nội thất về đồ giời nữa. Thực ra thì khi mà quyết định mua cái bộ sách này, trước khi tham gia khóa học của thầy Tony Dung, bản thân doanh nghiệp mình cũng đã từng gặp rất là nhiều nỗi đau, đặc biệt là về vấn đề nhân sự hay là marketing. Bản thân mình là đi lên từ dân chuyên môn, cho nên là khi mà đứng ra để vận hành doanh nghiệp, đến năm nay là năm thứ 10 rồi, đặc biệt là cái vấn đề liên quan đến quản trị nhân sự nó chưa được bài bản, hay là nó cũng chưa có một cái hệ thống chuyên nghiệp mà cơ bản trước đây là đều theo kinh nghiệm và theo bản năng. Khi học thầy và mình cảm thấy rằng là kiến thức của thầy rất là sâu, rất là bài bản và nền tảng. Thầy chuyên là cái người mà đi học ở những cái trường top đầu trên thế giới, và qua những cái đúc kết, qua những cái kinh nghiệm của thầy, quan trọng nhất là cái câu chuyện thực chiến của thầy, bởi vì chính bản thân thầy là chủ tịch và đã từng vận hành thành công một mô hình holding, đó là HBR Holding. Chính cái đúc kết đó thầy đã chia sẻ lại cho anh chị em doanh nghiệp tụi mình, đặc biệt là ở cái thời cuộc này, khi mà kỷ nguyên AI nó không còn quá xa lạ với tất cả mọi người nữa, thì cái việc mà ứng dụng AI vào quản trị nhân sự hay là vào marketing, vào vận hành doanh nghiệp chung, thì nó là một cái vấn đề mà không thể nào mình không cập nhật được nữa. Bởi vì nếu xác định, nếu mà bạn không cập nhật nó thì đồng nghĩa với cái việc là bạn sẽ bị bỏ lại phía sau. Thế thì cái việc mà ứng dụng AI vào để xây dựng phòng marketing hay xây dựng đội ngũ nhân sự để quy chuẩn lại nhân sự, và đặc biệt là trong cái bối cảnh Big Data và AI như hiện tại bây giờ, thì mình thấy là quá cần thiết. Đặc biệt là doanh nghiệp mình khi mà mua cái bộ sách này của thầy ấy, thì mình có nghiên cứu và tất cả mình đều cho vào file PDF và lưu lại. Ngoài cái việc đọc, nghiên cứu, mình cho vào file PDF. Đặc biệt là mình rất ấn tượng cái cuốn Automation và Agent, hay là cái cuốn Quản trị nhân sự dành cho sếp từ chiến lược đến thực thi. Bởi vì cái quan trọng là mình thấy là cái kiến thức ở trong mỗi cuốn sách của thầy nó đúc kết đọng lại, nó đều là kiến thức nền tảng rất là sâu và rất là chắc. Đương nhiên tất cả trong một bộ sách 9 cuốn sách này thì mình không thể nào mình ứng dụng ngay và luôn 100% trong doanh nghiệp của mình được, và mình sẽ có cái cách là mình may đo lại, và ứng dụng được phần nào thì mình sẽ may đo và để nó phù hợp với doanh nghiệp của mình. Và đây có cái cuốn này nữa, cuốn AI Marketing, xây dựng hệ thống marketing hiện đại từ chiến lược đến thực thi. Cái cuốn này thì mình đọc và mình thấy rất là hay và tâm đắc, bởi vì là chính bản thân công ty mình trước khi gặp thầy, mình rất loay hoay với cái việc mà vậy thì set up phòng marketing như nào, nhân sự cứ ra rồi vào, xong rồi thử việc, xong rồi rất mất thời gian, mất chi phí nữa. Nhưng mà khi mình đọc cái cuốn này thì mình đã set được cái phòng marketing bây giờ, nhưng thực ra là khá là tinh gọn. Nhưng mà khi đấu nối với hệ thống AI, và đặc biệt là bây giờ 100% công ty mình hàng ngày đều báo cáo qua mail và đấu nối AI, đặc biệt là trên Facebook của bên mình nhé. Cái phần Messenger là bộ phận sale là gần như tinh gọn rất là nhiều. Vì sao? Vì là cái việc đấu nối với AI trực tiếp có thể thay thế nhân viên sale, trực tiếp có thể chat với khách hàng. Bởi vì bản thân công ty đào tạo với cái con AI ấy rồi, thì mình thấy rất là hiệu quả luôn. AI có thể chat thay nhân viên sale chăm sóc khách hàng, và gần như đến giai đoạn chốt luôn. Và chỉ còn mỗi cái đoạn chốt cuối cùng thì bắt đầu mới cần phải con người thực tế mình vào để mình chốt cuối cùng thôi. Đấy, mình thấy thì cái đấy mình rất ấn tượng. Và đặc biệt là khi mình đọc những cái kiến thức ở trong cuốn sách này về marketing, và cộng với nữa là khi mình học khóa học của thầy, thì thầy có gợi ý cho mình một cái việc, đó là với sản phẩm của bên mình là sản phẩm cao cấp thì cái giá trị đơn hàng nó khá là lớn, cho nên là cái việc cá nhân hóa đối với từng khách hàng rất là quan trọng. Như bên mình thì bên mình ứng dụng cái việc là cá nhân hóa ở đây, đó là mình sẽ phải biết rằng là ngày tháng năm sinh, sinh nhật của khách hàng, từ cái việc thần số khách hàng, tuổi như thế nào, mệnh ra sao, hợp màu như thế nào, kể cả trong cái việc đưa thần số vào, và kết hợp thêm nữa là một cái yếu tố ngành nghề, và để cho đấu nối với AI thì mình cảm thấy là nó ra được những cái kết quả đôi khi mình cảm thấy rất là wow.